Hello, Liễu xin chào bạn. Chào mừng bạn đến với kênh móc len của Dương Liễu Handmade. Video này Liễu sẽ hướng dẫn bạn móc một mẫu móc khóa hình cây thông Noel mà nó có một điểm nhấn nữa, đó là hình mặt con gấu rất là cute dễ thương, mẫu mới đó các bạn. Rồi, thì để hoàn thành xong cái mẫu móc khóa cây thông Noel mini này thì các bạn sẽ chuẩn bị cho mình những dụng cụ và nguyên liệu như sau. Về len thì các bạn sẽ chuẩn bị cho mình tổng nó có 5 màu len tất cả. Đây, các bạn sẽ chuẩn bị cho mình 5 màu len tất cả nha. Về màu của cái thông Noel á thì các bạn sẽ chọn cho mình là những tông màu phân tầng. Ví dụ như xanh đậm, xanh nhạt và phần trắng kem. Đó, các bạn sẽ chọn những cái màu phân tầng như vậy nha. Mình hướng dẫn cho các bạn là len miêu cô tông hình con bò. Đó. Rồi, cái màu gốc của cái thông Noel đây và cái phần mà nhạt nhạt cái điểm đầu của hình con gấu nè. Đó, thì các bạn sẽ chọn những cái tông màu nhạt nhạt, trắng, hồng hoặc là vàng nhạt như vậy cũng được. Đây là miêu cô tông loại 50g đó, và đây là miêu bò. Thì mình làm miêu cô tông 50g á thì nó sẽ ra cái size nó nhỏ hơn chút xíu nè. Làm vào miêu bò thì cái size nó to hơn nè, cùng chung công thức mà nó khác size nhau. Thì khác sợi len thì nó ra kích cỡ size nó khác nhau chút xíu. Đó, thì các bạn sẽ chọn những cái kích cỡ len để các bạn móc cái thông Noel mini này nha. Rồi kim móc thì các bạn chuẩn bị kim móc tự do. Mình hướng dẫn cho các bạn đó là đầu 4/0 thì tương ứng với kim 2.5mm hoặc là 3mm các bạn nha. Chuẩn bị thêm cho mình một chiếc kim khâu len. Rồi một ít bông gòn để chúng ta nhồi vào cái phần gốc của cái thông Noel này. Rồi thì toàn bộ những nguyên liệu dụng cụ len và kim móc thì Liễu đều có bán ở shop á, và Liễu để cái link ở dưới bài mô tả. Các bạn kích vào link Shopee hoặc Lazada để chọn mua những cái màu len mình vừa hướng dẫn để chúng ta học móc cái mẫu móc khóa cái thông Noel mini hình con gấu của T này nha. Mình nói sơ qua mã màu cho các bạn chọn mua nè. Màu 14 nè, màu 22, màu trắng kem là mã 01 và màu vàng mơ này thì các bạn có thể dùng qua miêu cô tông hoặc là miêu bò thì mã 82 nha. Và phần gốc của cái thông Noel là màu 56. Đó, 5 tông màu như vậy để chúng ta hoàn thành được cái mẫu cái thông Noel này nha. Rồi các bạn chuẩn bị toàn bộ nguyên liệu để chúng ta vào học móc cái mẫu cái thông Noel mini bé bé hình con gấu mà có thiết kế móc khóa này nha các bạn. Để móc được cái thông Noel mini này thì các bạn sẽ móc cho mình là 3 tầng rời. Đó, nó sẽ có 3 tầng với 3 màu khác nhau. Thì đầu tiên mình sẽ hướng dẫn các bạn là móc từng tầng rời. Mình sẽ hướng dẫn các bạn là móc cái tầng xanh non này nha, cái tầng chính giữa này. Còn 2 tầng nhỏ và tầng lớn này thì mình sẽ ghi công thức để các bạn móc tương tự như vậy là được nha. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ lấy cái sợi len màu xanh non, cái tầng ở giữa này, chúng ta móc cái màu tầng xanh này trước tiên nha. Rồi lấy cho mình sợi len màu xanh non, tạo cho mình một vòng tròn ma thuật, móc lên một mũi móc xích và móc vào trong vòng tròn ma thuật này 8 mũi đơn. 1 2 3 4 5 6 7 8. Xong 8 mũi đơn rồi, các bạn sẽ siết chặt cái sợi len ngắn này lại và mình kết hàng bằng một mũi dời vào trong móc đầu tiên của mũi đơn này. Chúng ta móc theo kiểu kết hàng nha, kéo len qua. Và lưu ý là cái vòng tròn này các bạn phải siết chặt, và tất cả các hàng mũi đơn chúng ta đều móc chặt tay nha. Bắt đầu lên hàng thứ hai, móc lên cho mình một mũi móc xích. Ở chân đầu tiên này chúng ta sẽ móc 2 mũi đơn vào chung một chân móc và kẹp luôn cái sợi len thừa này đi vào trong chân móc luôn. Một mũi đơn. Rồi tiếp tục thêm một mũi đơn nữa tại chân móc đó. Và chúng ta sẽ có 2 mũi đơn vào chung một chân móc. Rồi các bạn sẽ lặp lại công thức tương tự như vậy, đó là mỗi chân móc một mũi đơn, mỗi chân móc 2 mũi đơn, sorry các bạn. Đó, các bạn sẽ lặp lại như vậy cho đến hết cái vòng tròn này nha. Móc đến chân cuối cùng thì chúng ta cũng kết hàng bằng một mũi dời vào trong móc đầu tiên của mũi đơn này, kéo lên qua.
là mình đã xong hàng thứ hai. Chúng ta sẽ có tổng là 16 chân móc. Bắt đầu lên hàng thứ ba, lên một mũi móc xích. Tại chân móc đầu tiên này, móc vào đây cho mình là một mũi đơn. Chân thứ hai, 2 mũi đơn vào chung một chân móc. Rồi các bạn sẽ lặp lại công thức tương tự là 1 2 1 2 như vậy cho đến hết vòng. Chân tiếp theo là 2. Rồi, 1 2 1 2 đều như vậy luôn các bạn ha. Đến chân cuối cùng này là chúng ta thêm 2. Đó, nếu các bạn móc đúng thì chân cuối cùng luôn luôn là chân thêm 2 nha. Rồi, kết thúc hàng chúng ta cũng móc một mũi dời. Kéo lên qua. Để xong hàng thứ ba chúng ta sẽ có tổng là 24 chân móc. Bắt đầu lên hàng thứ tư các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích. Tại chân móc đầu tiên này chúng ta móc một mũi đơn. Và các bạn sẽ móc đều là mỗi chân móc một mũi đơn, giữ nguyên 24 chân móc ở hàng thứ tư này. Để cái vòng tròn của mình nó sẽ có cái độ cong xuống, nó không có bè ra mà nó cong xuống. Cho nên các bạn sẽ móc đều là mỗi chân móc một mũi đơn nha. Để cái vòng tròn này nó sẽ xuống như vậy nè các bạn. Xong hàng thứ tư chúng ta cũng kết hàng lại tương tự giống như cái hàng ở trên nha. Đó là mình bẻ ra nó sẽ có cái độ mo xuống này, nó không có còn bị nữa nha. Rồi bắt đầu lên hàng thứ năm, móc lên cho mình một mũi móc xích. Tại chân móc đầu tiên này móc một mũi đơn. Chân thứ hai một mũi đơn. Chân thứ ba là 2 mũi đơn vào chung một chân móc. Rồi các bạn sẽ lặp lại công thức là 1 1 2 1 1 2 như vậy cho đến hết vòng tròn nha. 1 1 và chân tiếp theo này là 2. Đó, sẽ lặp lại công thức 1 1 2 1 1 2 tăng đều như vậy luôn các bạn nha. Kết thúc xong hàng thứ 5, chúng ta cũng kết hàng lại. Và mình đã được 32 chân móc ở hàng thứ 5. Bắt đầu lên hàng thứ 6, các bạn móc lên một mũi móc xích và ở hàng thứ 6 này các bạn sẽ móc liên tiếp cho mình là mỗi chân móc một mũi đơn thôi, không có tăng mũi nữa, vẫn giữ nguyên là 32 chân móc. Thì các bạn sẽ lặp lại công thức ở hàng thứ 6 và hàng thứ 7. Cùng chung một công thức như vậy, đó là mỗi chân móc một mũi đơn. Rồi chúng ta cũng kết hàng lại tương tự. Đó là kết thúc xong hàng thứ 6. Bắt đầu lên hàng thứ 7 thì các bạn vẫn móc tương tự như hàng thứ 6. Tức là mỗi chân móc một mũi đơn thôi, không có tăng mũi nữa. Rồi các bạn cứ móc tương tự như vậy cho đến hết hàng thứ 7 nha. Mình sẽ gặp các bạn sau khi các bạn đã móc xong hết vòng tròn của hàng thứ 7 và vẫn giữ nguyên là 37 chân móc, 32 chân móc nha các bạn. Rồi xong hàng thứ 7 là mình có tổng 32 chân móc. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ lên hàng thứ 8, lên một mũi móc xích. Rồi tại cái chân mà chúng ta lên mũi móc xích này, các bạn không móc, các bạn sẽ ngoắt sợi len và móc vào cái chân thứ hai đây. Chân thứ hai, móc cho mình một mũi nửa kép. Rồi ngoắt sợi len, đâm kim vào chân móc thứ ba. Móc một mũi kép. Chúng ta lại móc một mũi kép vào tại cái chân móc này luôn. Là mình sẽ có 2 mũi kép vào chung một chân móc. Xong 2 mũi kép rồi, ngoắt sợi len, chúng ta sẽ móc tiếp vào chân thứ ba này một mũi nửa kép. Rồi liên tục ở 3 chân móc rồi nha. Bắt đầu tới chân thứ tư, chúng ta sẽ móc một mũi dời. Dời tức là chúng ta kéo lên qua luôn, gọi là mũi dời. Đó là chúng ta đã xong một cánh hoa. Thì một cánh hoa của chúng ta sẽ móc liên tiếp ở 3 chân móc. Chân đầu tiên là mũi nửa kép trước nè. Chân thứ hai là 2 mũi kép vào chung một chân móc. Chân thứ ba là mũi nửa kép. Rồi chân thứ tư chúng ta sẽ hạ xuống một mũi dời, là kết thúc một cái cánh hoa xòe của cái tầng thông đó các bạn. Bắt đầu lên cánh thứ hai, các bạn cũng móc tương tự nha. Chân tiếp theo này chúng ta sẽ móc một mũi nửa kép trước. Rồi ngót sợi len, đâm kim vào chân tiếp theo,
móc 2 mũi kép vào chung một chân móc, một mũi kép đầu tiên, một mũi kép thứ hai vào chung một chân móc đó luôn. Rồi bắt đầu tới chân thứ ba, chúng ta sẽ móc một mũi nửa kép, xong liên tiếp 3 chân móc. Rồi chân thứ tư này chúng ta sẽ móc một mũi dời, kéo lên qua luôn. Đó là mình đã hoàn thành xong cánh thứ hai. Các bạn sẽ móc tương tự như vậy cho hết cái vòng tròn này. Chúng ta sẽ có tổng là 8 cánh hoa xòe ra như vậy các bạn ha. Rồi mình đã móc đến chân cuối cùng là chúng ta móc mũi nửa kép nha. Rồi để cánh đầu tiên này khớp với cánh cuối cùng thì cái chân cuối cùng của cái cánh này chúng ta sẽ tiếp giáp với chân đầu tiên, thì mình móc vào tại cái chân này một mũi dời, kéo lên qua, siết chặt lại. Rồi mình sẽ cắt len nha, cắt lên một đoạn ngắn thôi các bạn, cho cái cây kim móc này đẩy cái sợi len mình vừa cắt nó xuống phía dưới, cứ chặt xuống phía dưới. Rồi chúng ta sẽ giấu len khoảng tầm 3 đến 4 vòng là được, tại vì mình sẽ giấu nó vào bên trong này cho nên nó không có lộ len và cũng không có bị tuột nữa. Thôi mình giấu ngắn ngắn thôi là mình cắt là được nha. Đó, lát nữa là cái phần mà mình giấu len này nó ở trong cái thông Noel rồi. Đó, cho nên là chúng ta dùng kim móc mình giấu bình thường thì thôi cũng được các bạn. Rồi cắt len đi là chúng ta đã móc xong hoàn thành một cái tầng thông ở giữa màu xanh. Khi móc xong nè, các bạn sẽ dùng tay các bạn miết những cái cánh hoa mình vừa móc á, miết cho nó xòe ra nha. Đó, tại vì khi mình móc chặt tay á thì các cái cánh này nó chưa được xòe, mình phải dùng tay mình chỉnh như vậy á để cánh nó xòe ra, cho cái thông Noel của mình nó có tầng xòe ra cho nó đẹp như vậy đó các bạn nha. Rồi tiếp tục các bạn sẽ lấy cái sợi len màu xanh đậm để chúng ta móc cái tầng thông lớn thứ ba. Đây là tầng thứ hai mình vừa móc nè, đây là tầng thứ ba, thì các bạn sẽ móc tương tự hàng nhất, hàng 2, hàng 3 tương tự giống như cái tầng thông nhỏ này. Đến hàng thứ tư thì các bạn sẽ tăng tịnh tiến lên là 32 chân móc, 8 nè, 16 nè, 24 nè, 32. Các bạn sẽ tăng tịnh tiến. Từ cái chỗ tăng đó chúng ta sẽ tăng tịnh tiến lên là xong hàng thứ tư là có 32 chân móc. Hàng thứ năm mình sẽ giữ nguyên 32 chân móc không tăng. Đến hàng thứ 6 chúng ta sẽ tăng tịnh tiến là 40 chân móc. Rồi đến hàng thứ 7 và hàng thứ 8 thì các bạn sẽ móc thẳng xuống không tăng là 40 chân móc, giữ nguyên 40 chân móc ở hàng thứ 8. Đến hàng thứ 9 thì các bạn sẽ chia cái cánh hoa giống như cánh hoa của cái tầng thông nhỏ này, thì các bạn cũng chia tương tự công thức như vậy, là tổng cái tầng thông lớn này chúng ta chia là 10 cánh hoa nha. Đó là mình đã xong cái tầng thông thứ 3. Tại vì công thức móc tương tự nhau cho nên là mình để công thức trên màn hình để các bạn theo dõi, các bạn móc cái tầng thông lớn này tương tự nha. Rồi đến cái tầng thông nhỏ nhất này thì công thức nó cũng tương tự như vậy. Thì ở cái hàng đầu tiên chúng ta cũng gầy là 8 mũi, hàng thứ hai tăng lên 16 mũi và hàng thứ 3 mình sẽ giữ nguyên 16 mũi này không tăng. Rồi hàng thứ tư mình sẽ tăng tịnh tiến lên là 24 mũi. Hàng thứ 5 và hàng thứ 6 chúng ta không tăng. Hàng thứ 7 bắt đầu mình ra cánh hoa, thì có tổng ở hàng thứ 7 đây chúng ta chia là nó có là 6 cánh hoa nha. Đó. Tổng cộng cái chân ở hàng nhỏ này là tôi có 1, 2, 3, 4, 5, 6 và hàng cánh hoa là hàng thứ 7. Đó, thì công thức móc tương tự cho nên là mình sẽ theo dõi công thức trên màn hình để chúng ta móc tương tự như vậy thôi các bạn nha. Rồi bắt đầu các bạn sẽ lấy cái sợi len màu trắng để chúng ta móc cái phần tay gấu cho cái tầng thông màu trắng này. Đây là cái hàng mối nối nè, các bạn để ý nè, khi bẹp lại thì cái hàng mối nối này các bạn để phía sau nha. Rồi cái phần ở phía trước này chúng ta sẽ móc cái phần mặt gấu nó vào cái hàng trang trí ở phía trước này nha. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ móc hàng, đây là hàng thứ 7 nè, đây là hàng thứ 6. Chúng ta sẽ cho kim vào giữa hàng thứ 6 và hàng thứ 5. Đó, tại vị trí này các bạn sẽ ngoắt sợi len đưa vô. Rồi móc lên cho mình 3 mũi móc xích. 1 2 3. Rồi ngoắt sợi len, chúng ta sẽ đâm kim vào tại cái chân móc mà chúng ta cho sợi len vào luôn đó các bạn. Đây, tại chân móc này luôn nha. Móc vào đây cho mình
một mũi nửa kép tức là chúng ta dời hết qua 3 sợi len luôn. Tiếp tục mũi nửa kép thứ hai chúng ta cũng dời len qua, rồi mũi nửa kép thứ ba cũng dời lên qua luôn. Đây, chúng ta có 3 mũi nửa kép vào chung một chân móc nha. Rồi mình sẽ đếm lên nè, 1 2 3. Đó, đếm lên 3 hàng, chúng ta sẽ hạ chân móc xuống vào tại cái hàng thứ nhất, hàng thứ hai đây. Hạ chân móc xuống tại hàng thứ hai nha. Kéo sợi len, kéo dời sợi len qua luôn. Siết chặt lại và mình sẽ cắt len. Đây, cắt len xong mình sẽ đẩy hết 2 cái sợi len thừa này đi xuống phía dưới chân móc, kéo nó xuống dưới đây các bạn. Rồi đẩy luôn cái sợi len thừa này xuống phía dưới luôn. Rồi, và chúng ta sẽ cột gút 2 cái sợi này lại cho nó chắc, là nó không có bị bùng nữa. Đó, siết chặt thật chặt lại và cột gút thêm một lần nữa. Rồi mình cắt len. Thế là mình đã hoàn thành xong một cái mép tay gấu ở bên phải. Rồi đó, nó sẽ cong cong lên cưng như vậy đó các bạn. Rồi chúng ta sẽ móc tương tự ở cái tay bên trái, nó cũng như vậy luôn các bạn nha, cũng bẹp lại như vậy. Rồi bắt đầu mình sẽ tính nè, đây là hàng thứ nhất, đây là hàng thứ hai. Chúng ta sẽ cho kim móc vào ở hàng thứ hai này, cũng móc tương tự như vậy, lên 1 xích, 2 xích, 3 xích. Rồi ngoắt sợi len đâm kim vào tại cái chân móc đó luôn các bạn. Mình sẽ móc 3 mũi nửa kép vào chung một chân móc. Mũi nửa kép là sao? Là chúng ta sẽ kéo lên qua, gọi là mũi nửa kép các bạn nha. Rồi mũi nửa kép thứ hai, bắt đầu đến mũi nửa kép thứ ba. Các bạn theo dõi không kịp thì chúng ta cứ theo dõi công thức trên màn hình nha. Rồi 3 mũi nửa kép xong rồi thì các bạn sẽ cách này, 1 hàng, 2 hàng, 3 hàng. Thì chúng ta sẽ đâm kim vào hàng thứ chính giữa hàng 5 và hàng 6 đây. Đây, đâm kim vào chính giữa hàng 5 và hàng 6, móc cho mình một mũi dời, siết chặt và cắt len. Rồi đẩy luôn 2 cái sợi len thừa này đi xuống phía dưới và cột chặt giống như cái tay bên này luôn các bạn. Cắt xong sợi len thừa thì chúng ta có 2 chiếc gấu cute cưng rồi. Rồi các bạn sẽ dùng cái sợi len màu nâu để chúng ta trang trí phần mắt mũi miệng cho bé gấu nha. Đầu tiên các bạn sẽ canh này, hàng đây là hàng thứ 6, đây là hàng thứ 5 nha. Rồi thì chúng ta sẽ canh từ hàng thứ 5. Mình sẽ bẹp ở giữa để chúng ta canh ở giữa, lấy 2 cái mũi móc đâm thẳng lên để cho nó có cái phần miệng trước này các bạn. Đó, cách một chân móc đến chân móc thứ hai thì các bạn sẽ đâm kim xuống nha, để nó tạo một đó cái phần ở chính giữa của cái phần miệng trước cho mình trước nha. Rồi bắt đầu mình sẽ canh tới cái phần mũi. Phần mũi là cái phần thẳng xuống này. Rồi mình bị tuột cái sợi len ra khỏi kim móc. Bắt đầu mình chỉnh cái phần miệng nha. Cái phần miệng thì mình đã chỉnh nó ở giữa rồi, còn cái phần mũi này các bạn sẽ đâm kim thẳng xuống chính giữa mũi. Đấy, đẩy xuống là nó tạo được một cái phần sống mũi thẳng như vậy. Rồi bắt đầu tới cái phần má lúm đồng tiền, cắt ra này, 1 chân móc, 2 chân móc. Đây, chúng ta sẽ tạo 2 cái má lúm đồng tiền, nhìn nó là lại đó các bạn. Và bên mép bên này tương tự các bạn cũng cắt ra 1 chân móc, 2 chân móc. Ở chân móc thứ hai này chúng ta cũng đâm kim vào và tạo một cái điểm nhấn ở hai bên vậy đó các bạn. Đó, xinh xẻo như vậy thôi. Rồi ở sau này chúng ta sẽ cột gút và cắt len nha. Cột chặt lại các bạn để không là nó bị tuột. Đó, cái cây thông Noel của mình nó nổi bật nhất là ở tầng mini bé bé trắng trắng này. Nó có một cái điểm nhấn, đó là hình con gấu
Nên các bạn là trang trí cái phần con gấu này cho nó cute. Đó, nó cute như vậy thì khi ra cái thông Noel nó mới cưng được các bạn nha. Rồi đến phần trang trí những cái hạt thông này các bạn. Trang trí đơn giản như vậy thì các bạn sẽ dùng cái sợi len trắng mà chúng ta móc ở cái tầng thông nhỏ này để chúng ta trang trí các cái hạt thông này nha. Đây thì các bạn sẽ canh ngay cái điểm giữa của các cái cánh hoa này. Các bạn sẽ cho sợi len vào và cắt lên một hàng móc. Rồi đâm kim qua cái cánh thứ hai đây. Đó, đâm xéo kim qua cánh thứ hai luôn. Kéo xuống là chúng ta sẽ được hạt đầu tiên. Rồi tại cái chân móc đó chúng ta đâm xuống và tiếp tục đẩy lên tới cánh thứ hai. Rồi các bạn cứ làm tiếp tục như vậy cho đến cánh cuối cùng nha. Đó, nó sẽ các bạn cứ thêu đều như vậy. Thêu xong đến đoạn cuối này các bạn sẽ cột guốc lại với nhau để nó khỏi bị bung cái phần sợi dây thêu của mình nha các bạn. Cột guốc sát vào trong cái phần bên trong này luôn. Rồi, các bạn sẽ làm tương tự cho cái phần màu xanh nhạt cũng như vậy luôn nha. Mình chỉ thêu 2 tầng thôi, tầng xanh nhạt và tầng xanh đậm thôi, còn tầng màu trắng là mình không cần thêu nha. Các bạn lấy cho mình cái sợi len màu nâu để chúng ta bắt đầu móc cái phần gốc của cái thông Noel nha. Tạo cho mình một vòng tròn mã thuật. Rồi móc lên một mũi móc xích. Móc vào trong vòng tròn này 8 mũi đơn. 1 2 3 4 5 6 7 8. Xong 8 mũi đơn rồi, siết chặt cái sợi len ngắn này lại và mình kết hàng bằng một mũi dời vào trong móc đầu tiên của mũi đơn này. Kéo lên qua. Rồi bắt đầu lên hàng thứ hai, móc cho mình một mũi móc xích. Tại cái chân móc đầu tiên này, móc vào đây 2 mũi đơn vào chung một chân móc. Rồi các bạn sẽ lặp lại tương tự như vậy, là mỗi chân móc chúng ta móc 2 mũi đơn nha. 2 mũi đơn cho đến hết vòng tròn này luôn. Là cùng chung công thức. Là hàng thứ hai mình móc xong hết 8 chân móc là chúng ta sẽ có tổng là 16 mũi đơn. Toàn bộ cái thông Noel này chúng ta đều móc mũi đơn hết cho cái phần gốc này các bạn nha. Rồi các bạn cứ móc như vậy cho đến chân cuối cùng cho mình luôn. Xong đến chân cuối rồi, chúng ta được 16 mũi đơn rồi thì chúng ta kết hàng bằng một mũi dời vào ngay trong móc đầu tiên này. Kết hàng là xong hàng thứ hai. Bắt đầu lên hàng thứ ba, móc lên một mũi móc xích. Từ hàng thứ ba này các bạn sẽ đổi mũi móc. Ở đây nó có 2 mép len nè, các bạn thấy có 2 mép len nó hiện ra như vậy ha. Thì chúng ta sẽ móc một mép ở phía bên ngoài là bên này, còn bên trong là nó quay vào trong lòng ngực của mình thì mình móc một mép bên ngoài này, gọi là mép Beleo đó các bạn. Đó, chỉ cần lấy một mép len thôi nha. Móc vào đây một mũi đơn. Rồi chân thứ hai chúng ta cũng chỉ lấy một mép len. Đó, một mép len đó thôi. Các bạn cứ lấy một mép len mà các bạn sẽ móc đều là mỗi chân móc một mũi đơn cho mình là 16 mũi đơn ở hàng thứ ba này. Đó, chúng ta sẽ móc đều như vậy cho đến hết chân móc là móc một mép bên ngoài thôi, còn mép G bên trong này chúng ta sẽ chừa lại nha. Móc đến chân cuối cùng, mình cũng kết hàng lại bằng một mũi dời vào trong móc của mũi đơn đầu tiên này, là kết thúc xong hàng thứ ba. Đó, khi móc hàng thứ ba thì cái phần góc này nó sẽ bẻ cong lên để chúng ta tạo một cái phần G, để cái phần này nó sẽ thẳng lên này các bạn. Rồi bắt đầu lên hàng thứ tư thì móc lên cho mình một mũi móc xích.
Rồi móc vào chân đầu tiên này một mũi đơn, chân thứ hai một mũi đơn, chân thứ ba một mũi đơn. Rồi các bạn sẽ móc đều là mỗi chân móc một mũi đơn như vậy. Thì từ hàng thứ tư này trở đi các bạn sẽ móc mỗi chân là 2 mép len, không có móc trừ 1 mép len như ở hàng thứ ba nữa. Thì các bạn sẽ móc đều như vậy cho đến hàng cuối cùng là hàng thứ 12. Thì mình sẽ gặp lại các bạn sau khi các bạn đã móc xong đến hàng thứ 12 và vẫn giữ nguyên là mỗi chân móc, mỗi hàng là 16 mũi đơn ha các bạn. Rồi mình đã móc xong tổng là 10 hàng. Đây, mỗi hàng nó có cùng chung công thức là 16 mũi móc nha. Rồi các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích, siết chặt và cắt len. Chúng ta đã xong cái phần gốc của cái thông Noel. Đưa cái sợi len mình vừa cắt đó đi vào trong phía dưới này luôn các bạn. Đây, giấu vô đây. Và để cái thông Noel của mình nó mập mạp, nó chắc chắn á, thì các bạn sẽ nhồi bông gòn vào cái thông này để nó tròn, nó đều, nó không có bị móp méo các bạn nha. Đây, các bạn cứ cho gòn đều hết vô cái thông này cho mình cho nó tròn đều đẹp. Rồi lát nữa mình sẽ hướng dẫn các bạn khâu vào trong cái phần cái thông nha. Đó, các bạn nhồi vừa vừa như vậy thôi, không cần nhồi căng lắm nha. Các bạn lấy cho mình cái sợi dây màu vàng nhạt nha, để chúng ta làm cái phần cột bom bom. Cắt cho mình một đoạn dây dài trước, chừa lại để lát nữa mình cột nè. Rồi các bạn sẽ đưa 2 ngón tay lên 2 sợi len. Đây, chúng ta sẽ quấn trên 2 ngón tay này. Các bạn quấn cho mình cỡ tầm 20 vòng nha, để tạo cái cục bom bom ở trên đỉnh đầu của bé gấu á các bạn. Quấn đều cỡ tầm 20 vòng. Rồi mình sẽ cắt để tạo hình cục bom bom cho nó tròn, nó đều nha. 20 đến 25 vòng các bạn. Rồi lấy cái tay ra. Đó, các bạn cắt cái độ nó nhỏ như vậy thôi. Lấy tay ra thì dùng cái sợi len mình vừa cắt lúc này đó, các bạn sẽ cột cút cho mình 2 vòng, siết cho thật là chặt lại để cái cục bom bom này nó khỏi bị tuột. Cho nên các bạn phải cột thật là chặt nha. Siết chặt 2 vòng cho mình. Chặt xong rồi thì chúng ta dùng kéo để cắt tỉa cái cục bom bom này cho nó thật là tròn. Rồi các bạn cứ vậy, các bạn tỉa tròn lại là đều là được nha. Rồi cắt xong hoàn chỉnh thì mình có cái cục bom bom này đường kính khoảng 2 cm nha. Khi để lên chú gấu này thì nó nằm vừa tròn trong cái mắt chú gấu này là vừa các bạn ha. Rồi mình lấy sợi len màu vàng để chúng ta bắt đầu móc cái sợi dây tạo móc khóa. Rồi móc lên cho mình tổng là 30 mũi móc xích. Xong 30 mũi móc xích. Rồi chúng ta sẽ cắt len nha. Mình được một cái đoạn dài dài này để mình treo làm móc khóa nè các bạn. Rồi tại vị trí này các bạn sẽ lấy cái phần mà gấu màu trắng đó, chúng ta sẽ luồn tại cái vòng tròn ma thuật này. Đây, luồn 2 cái sợi dây này đi xuống phía dưới cho nó chắc. Rồi đẩy hết xuống phía dưới luôn các bạn. Đó, 2 sợi dây nó nằm ở phía dưới này nha. Rồi bắt đầu các bạn sẽ luồn tiếp cho mình ở tầng xanh non rồi đến tầng xanh đậm. Bạn cũng luồn theo trình tự như vậy nha. Đó, đẩy hết các cái sợi len này đi vào trong từng cái tầng thông. Đó, các bạn dùng kim móc hay là kim khâu len cũng được. Rồi dồn hết
ba cái tầng thông nó lại với nhau. Đó là chúng ta có cái sợi dây treo móc khóa lủng lẳng mà cũng có cái sợi dây để kết nối 3 tầng thông với nhau này các bạn. Rồi chỉnh làm sao cho cái phần mà mối nối á, nó sẽ nằm ra phía sau lưng ha các bạn ha. Tất cả các cái tầng thông này chỉnh cái mối nối nó nằm ra phía sau giống như cái phần trắng này nè. Rồi chỉnh xong rồi thì chúng ta sẽ dùng cái kim móc nè, mình vòng cái sợi len này vào trong cái chân móc để cho nó chắc. Rồi mình cột gút hai cái sợi len này lại với nhau cho nó chắc chắn ha các bạn. Đó, cho thật là chặt để các cái tầng thông của mình nó liên kết với nhau, nó không có bị tuột ra. Thế là mình đã nối cái tầng thông lại với nhau thành công rồi. Đấy, chỉnh nó ở phía trên như vậy và bắt đầu luồn cái cục bom bom này vào. Cái cục bom bom này đây, đâm xuyên qua rồi ngoắt cái sợi len này, kéo nó vào. Đó, đó các bạn kéo là các bạn đẩy cái sợi len nó lên được nè. Rồi hạ cái cục bom bom nó sát xuống phần đầu gấu luôn là được các bạn. Đó, hạ sát xuống là vừa luôn các bạn nha. Đó, vừa tại cái phần đầu gấu này luôn nè. Rồi xong vừa cái phần ở trên rồi, bắt đầu tới cái tầng thông ở dưới này thì các bạn sẽ dùng keo nến để các bạn nhỏ nó vào, hoặc là dùng kim khâu len để mình khâu nó vào trong cái phần thông và phần gốc nha. Đó, cho một ít keo để cái phần sợi dây này nó không có bị tuột. Đây các bạn sẽ cho một ít keo nó vào đây, hoặc là lúc mình móc á mình chừa một cái đoạn len dài dài để mình khâu trực tiếp nó vào trong cái tầng thông cũng được, hoặc là nhỏ keo dán như mình vậy cũng được nha. Đó, các bạn nhỏ keo thì các bạn sẽ nhỏ xung quanh đều cái tầng thông này hết cho mình. Nhỏ đều và nhiều keo chút xíu để mình dán vào cho nó chắc chắn nha. Và cái phần mà mối nối này các bạn sẽ dán nó ra ở phía sau. Đó, còn cái phần mà đẹp đẹp mặt tiền đó mình sẽ dán ở phía trước. Rồi các bạn chỉ cần ướm nó vào, tức là chờ cho nó khô chút xíu nữa là xong các bạn nha. Rồi sau khi trang trí xong mình được một bé cái thông Noel hình mặt gấu cute rất là dễ thương, đã bé bé xinh xinh như vậy. Mình sẽ treo lên tất cả các cái chỗ nào mà có móc treo giống như cái thông Noel nè, treo lên ô tô, ba lô đi học, góc làm việc, hoặc là trong phòng khách, phòng ngủ gì, cái chỗ nào mình có thể treo được là mình sẽ treo trang trí cho cái phòng khách, ngôi nhà của mình nó thêm sinh động hơn nha. Rồi các bạn thấy video này hay nhớ cho Liệu xin một like với nha, và để lại phần bình luận bên dưới nếu có đoạn nào các bạn thắc mắc, các bạn chưa hiểu rõ đó thì Liệu sẽ hướng dẫn để các bạn hoàn thành xong cái mẫu móc khóa cái thông Noel mini này nha. Rồi xin bye bye các bạn, hẹn gặp lại các bạn ở những video sau nha. See you.